Chào bạn, trong video công chiếu tuần này mình đã nói rồi, ngày ngái hay ngày đàn thật ra chỉ là những người không muốn sinh sống ở lục địa thôi. Họ là sinh sống trên biển, trên thuyền, và trong họ có nhiều người tạo nên nhiều giống cướp biển ở phương Nam Trung Quốc vào thế kỷ 18, 19. Chính phủ ở lục địa không thể trực tiếp quản lý họ, họ cũng không tiếp nhận ý thức hệ của chính phủ ở lục địa, tức là họ không tiếp nhận giáo lý của Nho giáo. Khi nhà Tây Sơn vẫn tồn tại, Hoàng đế Quang Trung tổ chức những nhóm cấp biển này thành một tập đoàn thống nhất. Trên pháp luật, họ là hải quân của nhà Tây Sơn. Sau khi nhà Tây Sơn sụp đổ, tập đoàn cấp biển này mất đi bản sắc pháp luật của họ, cũng mất đi chỉ huy thống nhất của họ, cho nên họ ngay lập tức đánh nhau. Nhưng đến năm 1805, họ nhận thức rằng họ không nên đánh nhau, nên tiếp tục hợp tác. Có 7 người ông chồng cấp biển quyết định thỏa thuận, họ ký khế ước cùng nhau, đưa ra các loại quy định trên biển, tạo nên một liên minh cấp biển. Từ khi đó, họ hồi phục lại năng lực là tập thể hoạt động. Ông chồng của liên minh này chính là Trịnh Nhất. Tổ tiên của Trịnh Nhất vốn là người Phúc Kiến. Từ thế kỷ 17, tổ tiên của Trịnh Nhất quyết định ra biển sinh sống, trở thành người cấp biển, lấy Hồng Kông bây giờ làm căn cứ điểm. Từ khi đó, gia tổ của Trịnh Nhất là đầy đầy làm cấp biển ở Hồng Kông. Chúng ta có thể xem xét lại cách sống của Trịnh Nhất, thì có thể phát hiện rằng đối với những cấp biển khi đó, Nho giáo hoàn toàn không có ý nghĩa. Vợ của Trịnh Nhất gọi là Thạch Hưng. Thạch Hưng cũng là một người làm gái ở Quảng Đông. Sau khi Trịnh Nhất qua đời ở Việt Nam vào năm 1807, Thạch Hưng thay thế ông ấy làm ông chồng của liên minh cấp biển. Thạch Hưng nhận thức rằng dù sao mình là một đàn bà, hơi không tiện quản lý một liên minh cấp biển, cho nên bà ấy quyết định hợp tác với một cung nuôi của Trịnh Nhất, đó là Trưng Bảo Tự. Trên bề mặt, Trưng Bảo Tự là một cung nuôi của Trịnh Nhất, nhưng trên thực tế họ có quan hệ tình dục. Trịnh Nhất là bisexual. Sau khi Thạch Hưng quyết định hợp tác với Trưng Bảo Tự, họ cũng có xảy ra quan hệ tình dục. Thậm chí họ làm vợ chồng với nhau, ý là Trưng Bảo Tự cũng là bisexual và lấy mẹ nuôi làm vợ. Từ khi đó, Trưng Bảo Tự trở thành ông chồng của liên minh cấp biển một cách thực tế. Trưng Bảo Tự là người đàn, hay gọi là người ngái. Và trên Wikipedia tiếng Việt, những người cấp biển có hoạt động ở phương Nam Trung Quốc vào thế kỷ 18-19 được gọi là cấp biển người Hoa. Cấp biển người Hoa, mình thấy hình như cụm từ này không có giải thích gì. Họ làm hải quân của nhà Tây Sơn, họ bị đuổi ra Việt Nam bởi nhà Nguyễn. Họ không được đăng ký thành người Hán ở Trung Quốc, cũng không được đăng ký thành người Kinh ở Việt Nam. Họ hoàn toàn không tuân theo giáo lý của Nho giáo. Tại vì sau khi ông chồng qua đời rồi, là vợ của ông chồng kế thừa địa vị của ông chồng, và sau đó vợ của ông chồng là kết hôn với cung nuôi của chồng. Họ là cái gì? Họ từ người ta bảo là người Tàn, tương truyền người Tàn là hậu duệ của Bách Việt. Thế Bách Việt là gì? Bách Việt là chỉ những bộ lạc tồn tại ở khu vực cận biển của phương Nam Trung Quốc, cũng bao gồm Việt Nam. Nhưng mà vào thế kỷ 18-19, những người sinh sống ở phương Nam Trung Quốc được gọi là người Hán. Thế những người Hán là di dân từ Trung Nguyên, hay vốn là người bản xứ ở phương Nam Trung Quốc, nhưng sau đó bị Hán hóa? Nói đến đây, có lẽ chúng ta nên xem xét lại cái mà gọi là Hán hóa. Thưa quý vị, trong video hội trợ mình đã nói nhiều lần rồi. Trong lịch sử Trung Quốc, người Hán là chỉ những người từ chính phủ trực tiếp quản lý. Những người mà không phải là người Hán, ý là họ có lãnh thổ bộ lạc của mình. Cho nên Hán hóa ý là một quá trình là lãnh thổ bộ lạc bị biến mất. Ok, lãnh thổ bộ lạc bị biến mất có thể có hai tình hình. Một, lãnh thổ bộ lạc bị tiêu diệt một cách bị động. Hai, lãnh thổ bộ lạc chủ động trở thành sĩ phu, tiếp nhận Nho giáo. Cái mà gọi là lãnh thổ bộ lạc chủ động trở thành sĩ phu, ý là lãnh thổ bộ lạc cải tạo bộ lạc thành tông tổ. Một bộ lạc vốn là một tập đoàn địa lý, sau khi được cải tạo thành một tông tổ thì trở thành một tập đoàn huyết thống. Trong đó sẽ phát minh gia phả. Có một nhà nghiên cứu nước Anh có tên là David Fuller, ông ấy có triển khai một nghiên cứu là điều tra nguồn gốc của các tông tộc ở đồng bằng Châu Giang. Ông ấy phát hiện trong gia phả của nhiều tông tộc đều có một mô hình giống nhau, tức là có ghi chép rằng họ có một tổ tiên từ phương Bắc di cư đến phương Nam, sau đó con cháu của họ phân bố đến khắp nơi ở đồng bằng Châu Giang. Nhưng có một điều kỳ lạ là gia phả của họ không có ghi chép tổ tiên của họ có nộp thuế bao nhiêu cho chính phủ trong nhà Tống, chỉ có ghi chép tổ tiên của họ có nộp thuế bao nhiêu cho chính phủ nhà Minh và nhà Thanh. Và trong sử liệu Trung Quốc có ghi chép rằng trước nhà Minh
đa số người dân ở Đồng bằng Châu Giang được gọi là người Tàn hay người Liêu. Người Tàn ý là những người sinh sống gần biển, mưu sinh bằng cách đánh cá. Người Liêu ý là những người sinh sống trên núi. Người Hán chỉ có tập trung ở thành phố bên sông Châu Giang, ví dụ Quảng Đông và Thiệu Châu. Thế sau nhà Minh hình như là bỗng nhiên xuất hiện nhiều tông tộc người Hán, nhưng mà không có tài liệu ghi chép rằng có nhiều người Hán từ phương Bắc Trung Quốc di cư đến Đồng bằng Châu Giang trong nhà Minh. Thế những người Hán ở Đồng bằng Châu Giang là từ đâu đến? Thật ra họ là người bản xứ, họ thật ra là người Tàn hay người Liêu. Nhưng sau đó phát minh gia phả nói rằng tổ tiên mình là người Trung Nguyên. Sau đó xây dựng tông tộc và được chính phủ địa phương đăng ký thành người Hán. Thế tại sao họ phát minh gia phả? Phát minh gia phả không phải là mục đích chính của họ. Mục đích chính của họ là xây dựng tông tộc. Và xây dựng tông tộc thì chắc chắn phải có một gia phả. Trước khi họ trở thành một tông tộc, quan hệ của họ chỉ là một nhóm người cùng nhau sinh sống trong một nơi nào đó, không nhất định có quan hệ huyết thống. Họ có thể là một bộ lạc, hay là một nhóm người có cùng nhau phục tùng một hào tộc, hay là cùng nhau sùng bái một thần linh, ví dụ thần sống, thần biển hay thần rắn, vân vân. Họ chủ yếu là sinh sống gần biển hay trên núi. Và sau nhà Tống, họ bắt đầu di cư đến Đồng bằng. Tại sao? Nhà Tống có thầy Nam Tống và thầy Bắc Tống. Nhà Tống là thành lập vào năm 960 ở Khai Phong. Khai Phong là ở phương Bắc. Vào năm 1127, Khai Phong bị người Kim chinh phục, nhà Tống chuyển sang lập đô ở Hàng Châu. Vì vậy, có nhiều người Hán từ phương Bắc di cư đến Hàng Châu. Nhu cầu lương thực tăng lên. Vì vậy, chính phủ ở Quảng Châu đã mệnh lệnh phải khai thác thổ địa trồng trọt ở Đồng bằng Châu Giang. Họ xây dựng nhiều đê, làm nhiều đất đai có thể kênh tắc. Chính là vì có công trình này, có nhiều đất đai mới xuất hiện ở Đồng bằng Châu Giang và hấp dẫn nhiều người Liêu và người Tàn di cư đến đất đai mới. Họ bắt đầu trồng lúa. Và đến nhà Minh, chính phủ nhà Minh muốn thanh tra và đăng ký tình hình sở hữu đất đai. Khi đó, nếu có quan lại đến nhà thanh tra, quan lại đó sẽ hỏi bạn: mảnh đất này là của ai? Thưa ông, là của tôi. Thế ai có thể chứng minh? Thưa quý vị, đó chính là công dụng của tông tộc và gia phả. Tại vì trong gia phả sẽ ghi chép rõ ràng tình hình sở hữu đất đai của các thành viên tông tộc, và chính phủ địa phương sẽ dựa vào gia phả của tông tộc để thanh tra mảnh đất. Có thể nói rằng khi bắt đầu những người Tàn trên biển hay những người Liêu trên núi, khi họ di cư vào Đồng bằng rồi, họ phát hiện họ không thể không thay đổi tổ chức vốn có của họ. Tổ chức vốn có của họ là một bộ lạc, lãnh tụ của họ là trưởng lão bộ lạc. Và trong hệ thống chính trị của Trung Quốc, trưởng lão bộ lạc không có địa vị cao, cho nên sẽ bị chính phủ coi thường, bị coi là man di. Nhưng mà sau khi phát minh tông tộc rồi, lãnh tụ của họ sẽ trở thành gia tộc cung cả của tổ tiên, từ trưởng lão bộ lạc biến thành tộc trưởng của tông tộc, và họ sẽ tiếp nhiệm nho giáo, tộc cuốn sách nho giáo và đi thi khoa cử. Nếu đỗ thi thì có thể làm quan trong triều đình. Một tông tộc có thành viên làm quan trong triều đình là một chuyện rất quan trọng. Một nhóm người không phải tông tộc thì bị chính phủ gọi là bộ lạc man di, dễ bị quan lại địa phương bắt nạt. Mảnh đất của họ không được chính phủ chấp nhận sẽ khiến nhóm người khác chiếm đoạt mảnh đất của họ. Một tông tộc không có thành viên làm quan cũng dễ bị quan lại địa phương bắt nạt và đe dọa, tại vì họ không có người được dựa vào trên quan trọng, ai đều có thể bắt nạt họ. Nói chung, tông tộc thật ra là tổ chức pháp nhân. Nếu một người không thuộc về một tông tộc nào đó thì sẽ không thể chứng minh quyền sở hữu mảnh đất của mình, cũng dễ bị quan lại đe dọa. Thưa quý vị, đó chính là động cơ mà những người Tàn hay người Liêu phát minh tông tộc và gia phả, cũng là quá trình từ một bộ lạc Bắc Việt biến thành tông tộc người Hán. Đó là sự thật của Hán hóa. Ok, quay trở về cấp biển người Hoa vào thế kỷ 18, 19, có một số của họ, tổ tiên của họ không bao giờ di cư đến đất đai mới để trồng lúa. Họ cứ mưu sinh bằng cách đánh cá. Họ cứ bị người ta gọi là người Tàn. Cũng có một số của họ, tổ tiên của họ từng có di cư đến đất đai mới để trồng lúa. Nhưng sau đó có một số người không chịu trồng lúa nữa, muốn ra biển làm thương mại. Và nếu mất đi liên lạc với tông tộc trên lục địa thì họ sẽ trở thành người Tàn, tại vì không có tông tộc có thể chứng minh bản sắc của họ. Dù sao, những người không có tông tộc bảo hộ, họ cũng sẽ mất đi sự bảo hộ pháp luật, tại vì chính phủ thấy họ là man di. Cho nên họ rất khó có thể làm buôn bán hợp pháp, tại vì họ sẽ bị quan lại bắt nạt và đe dọa. Vì vậy, họ sẽ thiên về buôn lậu và sau đó trở thành cấp biển. Sau khi nhà Tây Sơn sụp đổ,
họ xây dựng một liên minh cấp biển sau khi chính nhất qua đời ở Việt Nam, Trương Bảo德trở thành ông trùm của liên minh này. Liên minh cấp biển này có mệnh tính như thế nào? Khi đó, họ có thể hoàn toàn kiểm soát được công tầng thương mại của muối. Người buôn muối phát hiện nếu họ trả phí bảo kê cho liên minh cấp biển là có hiệu quả hơn trả tiền bảo hộ cho chính phủ. Thậm chí, sau đó có nhiều người buôn muối trực tiếp hợp tác với liên minh cấp biển này, cung cấp các loại vật liệu và vũ khí. Và cũng có nhiều quan lại địa phương có cấu kết với liên minh cấp biển. Liên minh cấp biển có chia sẻ lợi nhuận với nhiều quan lại địa phương. Thuyền của cấp biển có tải pháo, thông thường có 12 đến 25 cái tải pháo trên một thuyền. Theo tài liệu nước ngoài khi đó, lực lượng quân sự trên biển của liên minh cấp biển này là mạnh hơn lực lượng hải quân của Trung Quốc. Chính phủ Trung Quốc phải luôn luôn yêu cầu hải quân của Bồ Đào Nha ở Macau hỗ trợ, mới dám phát động công kích cho cấp biển. Tuy có hải quân nước ngoài hỗ trợ rồi, chính phủ Trung Quốc vẫn không thể tiêu diệt được liên minh cấp biển. Thậm chí, liên minh cấp biển từng có nhiều lần xâm vào Quảng Châu, có thể tự do đi đi lại trên Châu Giang. Dù sao, sau khi triển khai nhiều lần hành động và nhiều biện pháp, chính phủ Trung Quốc vẫn không thể ngăn cản được liên minh cấp biển này càng ngày càng phát triển, càng ngày càng nhiều người cầm biển tự nguyện gia nhập liên minh cấp biển này. Cuối cùng, chỉ có một biện pháp có thể làm liên minh cấp biển này giải tán, tức là chiêu an. Sự chiêu an thì ý là chính phủ nhận thua, tức là có thể không truy tố tất cả hành vi vi phạm pháp luật của thủ lĩnh cấp biển, thậm chí để thủ lĩnh cấp biển làm quan, rồi rằng là chính phủ thua rồi. Cuối cùng, Trương Bảo德tiếp nhiệm chiêu an trở thành vũ quan của nhà Thanh, nhưng mà phần cấp rất thấp. Bây giờ nhìn lại, Trương Bảo德hay liên minh cấp biển tiếp nhiệm chiêu an không nhất định có nghĩa là họ thắng. Các bạn tưởng tượng một chút, lực lượng quân sự của họ là mạnh hơn hải quân chính phủ. Thế đó có nghĩa là lực lượng quân sự của họ đã bằng với một quốc gia rồi. Hoặc thật ra đã có lực lượng đầy đủ xây dựng một quốc gia rồi. Thật ra khi đó, nếu họ muốn, họ có thể chiếm lĩnh đảo Hải Nam. Lực lượng hải quân của họ là mạnh hơn chính phủ Trung Quốc. Họ có thể tạo nên một chính quyền các cớ ở đảo Hải Nam. Sau đó, họ có thể liên lạc với nước Anh, chủ động với nước Anh, sai người làm cố vấn của họ, trở thành thuộc địa của nước Anh, dần dần tạo nên một đội ngũ công chức có được giáo dục bởi nước Anh, bắt đầu hiện đại hóa và công nghiệp hóa, giống như nhà vua của Malaysia vào thế kỷ 19. Và sau đó họ không cần phát minh một tông tộc, họ có thể trực tiếp phát minh một dân tộc. Thì bây giờ hậu duệ của Trương Bảo德sẽ là một hoàng tộc. Và sau chiến tranh thế giới thứ hai, họ có thể thỏa thuận với nước Anh, đảo Hải Nam có thể thành lập một quốc gia độc lập. Thì bây giờ có hai quốc gia có thể tự xưng mình là hậu duệ của Bắc Việt, Việt Nam và Hải Nam. Nhưng mà bây giờ nhìn lại, họ tất nhiên là thiếu trí thức đầy đủ làm được điều đó. Nhưng mà từng nói họ xây dựng một chính quyền các cớ, thật ra họ cũng là thực sự thiếu văn hóa. Cho nên cuối cùng phải tiếp nhiệm chiêu an. Tại vì khi bắt đầu là chính phủ Trung Quốc đề nghị chiêu an trước, Trương Bảo德không muốn, tại vì chính phủ chỉ sẽ ân xá mấy thủ lĩnh thôi, không có khả năng ân xá tất cả cấp biển. Cho nên nếu Trương Bảo德tiếp nhiệm chiêu an thì chắc chắn sẽ hy sinh một số thuộc hạ của ông ấy. Nhưng cuối cùng Trương Bảo德tiếp nhiệm chiêu an thật ra là vì liên minh cấp biển có sự chia rẽ nội bộ. Có một thủ lĩnh có tên là Quyết Bà tiếp nhiệm chiêu an trước, và sau đó khiến nhiều người cấp biển cũng muốn tiếp nhiệm chiêu an. Cuối cùng làm Trương Bảo德phải thỏa hiệp. Cho nên chúng ta có thể biết rằng liên minh cấp biển này không thể chế độ hóa lực lượng quân sự của họ, không đoàn kết, dễ chia rẽ. Tại vì sao? Tại vì họ thiếu một nhóm người trí thức hay là người tinh hoa văn hóa hỗ trợ họ xây dựng một bộ quy tắc tỉ mỉ. Nhiều nhất họ chỉ có thể tạo nên một liên minh, có thể tập thể hành động, nhưng không thể chế độ hóa hành động và tổ chức của họ. Nói đến đây, có nhiều người thấy trí thức nhân văn, trí thức lịch sử hay trí thức chính trị vô dụng. Mình đồng ý, trong nhiều trường hợp trí thức nhân văn thực sự là vô dụng. Nhưng trong một số trường hợp, ví dụ phát triển chế độ quốc gia hay tạo nên quy tắc tổ chức, thì trí thức nhân văn là một điều không thể thiếu. Thật ra, công dụng quan trọng nhất của trí thức nhân văn là nghiên cứu quy tắc của xã hội nhân loại và đưa ra quy tắc, tiếng Anh gọi là law of giving. Trương Bảo德chính là thiếu nhân tài có thể giúp đỡ họ xây dựng quy tắc tỉ mỉ, cho nên tổ chức họ không thể chế độ hóa. Nếu không muốn làm cấp biển thì chỉ có thể tiếp nhiệm chiêu an, tức là bị hấp thu vào chế độ của người ta.